Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tôi đang đứng trước Viện Goethe, Hà Nội, là nơi vừa diễn ra triển lãm tranh ảnh mang tên The Pink Choice của nhiếp ảnh gia Michael Ealan. Triển lãm này nói về cuộc sống của những người đồng tính là một bộ phận trong cộng đồng LGBT, viết tắt của từ lesbian là đồng tính nữ, gay, đồng tính nam, bisexual, song tính và transgender là những người chuyển giới. Có rất nhiều người trong số chúng ta khi nhắc đến những cụm từ như là người đồng tính hay người chuyển giới thì đã có những cái nhìn thiếu thiện cảm và không được khách quan về cộng đồng này. Tuy nhiên, phóng sự ngay sau đây của chúng tôi sẽ mang đến cho các bạn một cái nhìn mới mẻ hơn, một góc nhìn chân thực về cộng đồng LGBT và đặc biệt là những cá nhân có người thân thuộc cộng đồng LGBT. Bạn sẽ làm gì khi người thân thuộc cộng đồng LGBT? Các bạn sẽ đối mặt, sẽ xử lý việc này như thế nào? Hãy cùng chúng tôi theo dõi phóng sự ngay sau đây. Em nghĩ người đồng tính là một người mà có thể là tính cách của họ là như thế này nhưng mà họ lại mang hình hài của một giới tính khác. Đồng tính thì sẽ có thể là đồng tính do là họ sinh ra đã thế rồi, và cũng có thể là khi mà họ lớn lên trong một môi trường nào đó thì họ bị nhiễm cái đồng tính thế thôi. Em nghĩ là người đồng tính cũng như người bình thường mình ạ. Theo anh là nếu mà là nam mà đồng tính thì là người ta gọi là gay, mà nữ là gọi là led thì là. Mọi người không nên có cái thái độ kỳ thị với họ ấy ạ. Tại vì em có một người bạn là đồng tính ạ. Em thấy chơi với người ta rất là tốt và hết lòng vì bạn bè, với cả những cái vấn đề về cá nhân về ấy thì mình không nên quan tâm với họ lắm, tại vì những cái vấn đề đó thường rất là nhạy cảm với họ ấy ạ. Em nghĩ là nên coi họ như người bình thường. Nếu mà trong gia đình em có thì em cũng phải chấp nhận ạ. Chấp nhận cả người thân trong gia đình mình và chấp nhận cả người thân của mình yêu người khác. Hay trong nhà mình có người đồng tính thì mình sẽ phải tìm cách để có thể chia sẻ và giúp đỡ. Anh cũng coi như bình thường đấy, chả vấn đề gì cả. Không có gì là tạo cho họ sự xa cách hoặc gì cả. Nên mình phải gần gũi và bởi vì khi họ có những cái điều gì mà họ muốn, họ sẽ phản hồi lại với mình. Cái cử chỉ hành động hay là những cái suy nghĩ lời nói của họ thì mình có thể điều chỉnh, mình chủ động. Còn mình gần gũi được họ rồi thì nhưng mà cái điều đó không nghĩ rằng không phải ai cũng làm được. I have a friend who is homosexual, a guy, and he's very creative and very imaginative and a very nice person. I love him. Cũng có một cuộc sống bình thường như bao người khác, nhưng ít ai biết rằng trước đó cậu ấy luôn giấu một sự thật về giới tính của mình. Tôi viết chuyện của Phong từ trước Tết là năm 2011. Vâng, thì cái hôm đó là Phong, cô đang ngồi xem vô tuyến ở trên tầng 3. Phong ở dưới lên, Phong mới bảo với mẹ là con có chuyện muốn nói với mẹ. Nói mãi Phong mới nói được ra là Phong bảo là con là người đồng tính. Thì thực sự lúc đấy cô cũng rất là sốc. Đọc báo, đọc sách, lên mạng, xem vô tuyến nhiều, cô cũng biết là nếu mà mình mà thương có yêu con ấy thì mình không nên là áp đặt theo con theo cái cách là phải là thế nọ phải thế kia. Thì cô cũng hiểu cái đồng tính này nó không phải là bệnh mà là nó từ trong, gọi là người ta bảo từ trong não, trong máu, trong gen rồi, nên là mình không thể làm mà mình bảo là mình thay đổi được hoặc là đi chữa bệnh, chữa trị cái gì đấy. Nên ra là cô cứ coi như cứ bình thường thôi, chẳng có vấn đề gì cả. Có nghĩa là mình cũng có lúc mình phải nghĩ là về sau thì con mình sẽ có lấy vợ không, có đẻ con không, mình cũng tự phải an ủi mình là nếu mà không đẻ con không ấy thì đi thụ tinh nhân tạo hoặc là nhờ đẻ thuê hoặc là sinh con nuôi. Đối với xã hội thì hay là hàng xóm thì Phong cũng chưa coi như là làm gì để ảnh hưởng cả. Nhưng mọi người cũng bình thường thôi. Không chỉ có Phong, xung quanh chúng ta còn rất nhiều người thuộc cộng đồng LGBT, trong số họ có cả những người được đông đảo công chúng biết đến.
Thái độ của xã hội đóng vai trò quan trọng đối với cuộc sống của những người thuộc cộng đồng LGBT. Tuy nhiên, không có nhiều người quan tâm và tìm hiểu về vấn đề này, vì thế nhận thức của xã hội vẫn còn hạn chế. Hãy cùng lắng nghe ý kiến của chuyên gia. There has actually been some research carried out on this quite recently, and so they did a study of about 854 people in Hanoi, Ho Chi Minh City, Hainan, and I can't remember when the fourth province was, looking at attitudes towards LGBT. And what we know is that there's a lot of prejudices and misunderstandings about LGBT in Vietnam, and that's because there is a stigma. The great majority of LGBT people in Vietnam feel the need to hide, especially lesbians and gay men and bisexuals. Transgender, it's harder for them to hide, but a lot of lesbian and gay men and bisexuals just keep their orientation quite secret, so that no one in their family knows, none of their friends know, no one at work knows. And so, unfortunately, it means there are lots of misunderstandings and incorrect attitudes. And so that was one thing that we learned from this research, is that people have a lot of very stereotyped ideas. Actually, in fact, 80% of people had some kind of false belief or attitude about gays and lesbians, LGBT community. And for example, 75% said that LGBT people should be able to adopt children. But only 35% thought that LGBT should have the right to marry. And they came up with very kind of strange arguments. They said, well, marriage is there to create children, and if you're not going to create children, then, you shouldn't be allowed to marry. There are plenty, people marry each other also because they love each other, because they want to have a life with each other. Do you stop people getting married if they don't promise to have children? Are you worried that there aren't going to be enough children? There are 7 billion people. The state has a policy to try and limit people to 2 children to one family because there are other families having 9 children. So, why are you worried about that? And if gay people are only 5% of the community, what difference is it going to make? So we had a very good discussion about that. But at the moment, because media has only recently begun to start reporting about this, and previously the media used to actually repeat many prejudices itself. So people read wrong things in the media, they didn't have any access to good information, and so there is still a lot of wrong information in Vietnamese society, and the wrong information is causing negative reactions. LGBT people don't need or want special rights. They just want equal rights. They want, more than anything else, they want respect and dignity. But I think behind the current discussions about same-sex marriage, when people are saying, well, why do gay people need the right to marry? They can already live together. No one is stopping them living together. Of course, there are some very concrete rights people need. They need rights, if they have joint property and if they want to bring up children and so on. But even beyond the rights, I think it's really an issue about dignity. I heard a very sad story from a Vietnamese friend. She told me 20 years ago, her sister came out in the family. Her sister told her family members, her mother, her sister, everybody else, that she was a lesbian. And her mother reacted very badly, pushed her out of the family. Well, she reacted very badly. She said it was unacceptable, and that she would not accept having a daughter who was a lesbian. And so she left, and she disappeared. And 20 years later, no one in the family has ever seen her again. And every day, the mother cries and thinks how much all she wants is to live that day again and to make a different choice. For every day for 20 years, she has wished to have the chance to be able to say to her daughter, I accept you, I love you, you're my daughter, whatever you are, the most important thing is that I love you and you're my daughter. And she hasn't got that chance. They tried everything they could. They've spent 20 years searching for her. They've no idea where she is. It's such a sad story. And that to me, I really think people in Vietnam need to hear that story and think hard about what are the consequences, for themselves and the people they love if they don't treat,
LGBT people in the community equally. Thay mặt những người làm chương trình, chúng tôi rất mong cộng đồng của chúng ta sẽ có một cái nhìn tích cực hơn đối với những người thuộc cộng đồng LGBT, và đặc biệt là chúng ta sẽ có một thái độ cảm thông, chia sẻ, sẽ có những hành động giúp đỡ để cộng đồng LGBT sẽ tự tin hòa nhập với cuộc sống và đặc biệt là sẽ cống hiến cho xã hội. Xin cảm ơn. I heard that you settled down, that you found a girl.